quê Tết, nhà văn Ngô Văn Tuấn. Ngày xưa, hồi mẹ còn sống, cứ vào khoảng 25 tháng chạp, bà thường kêu anh em tôi lại dặn dò và giao nhiệm vụ đi phơi Tết. Phơi Tết là từ mà mẹ ưa dùng cuối năm, rất dân dã và cũng rất thơ. Những Tết mẹ bảo đem phơi, ấy là áo quần, mùng mền, chăn chiếu, son nồi, bàn ghế, lư hương, tất tần tật mọi thứ. Tết mà, cái gì cũng phải giặt giũ, lau chùi, phơi khô ráo, có vậy mới hên, mới ăn nên làm ra, để đồ cũ, cả năm nó cũ hoài, xui lắm. Mẹ bảo vậy, cả làng tôi họ bảo vậy. Làng tôi ở có dòng suối đó mềm như dải lụa, nước suối trong veo chảy quanh năm, ngay thời điểm sạc Tết, nước ở chân cầu cũng gần ngang bùng. Suối đó là nơi trai gái trong làng những ngày cuối năm về đây giặt giũ, tắm gội, đông và vui lắm. Mọi người dù rất bận bịu tay chân, nhưng cười nói chẳng khi nào thiếu. Sau khi xả trôi hết bụi bằng một năm dài, người khiêng, kẻ gánh Tết về nhà phơi. Tết phơi trên dây, trên sào, trên cả hàng rào dâm bụt. Đi quanh làng thấy nhà nào cũng phơi đầy những Tết. Tự nhiên nghe trên mắt nó vui sao, nghe trong lòng nó rào rực lạ. Suối đó bây giờ vẫn còn đó, nhưng dòng nước mùa xuân đã vắng từ lâu rồi. Những ngày giáp Tết ra nhìn dòng suối càng chẳng có bóng người đi tắm gội mùa xuân, lòng nghe man man hoài niệm, nhớ xa xưa, buồn hiện tại. Phơi Tết với mẹ, với làng còn có những tàu lá chuối xanh rọc sau vườn chờ xe nắng, để ôm mềm những đòn bánh tét tối 29, 30. Những mứt dừa, mứt gừng, mứt bí, mứt khoai đừng trên dần, sàn, nia, rổ thùng thơm lừng mùi Tết. Những mỡ củ kiệu, củ cải trắng ngần và những lát cà rốt đỏ hồng như môi son con gái. Phơi Tết có cả hương bưởi, hương chanh, hương bồ kết trong mái tóc ai buông dài bên khung cửa nắng. Tôi đã đi qua trên hơn nửa phần đời, đi qua những cái Tết quê ắp đầy kỷ niệm. Cái màu nắng vàng mùa xuân cũ và mùi gió thoảng đưa hương Tết ngày xưa cứ đọng mãi trong tôi. Và vậy, cứ mỗi lần Tết về lại một mình đăm chiêu ngồi nhớ Tết. Nhớ mẹ, nhớ làng, nhớ dòng suối mùa xuân trôi bình rìn, nhớ quần áo phơi sào, bánh mứt đừng non nia. Nhớ cả mùi hương bồ kết trên tóc ai thả dài bên khung cửa nắng. Nhớ những ngày cuối năm phơi Tết. Tản mạn nhà văn Ngô Văn Tuấn.